Sangha Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Trên chuyến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liều sanh thoát từ đi khổ đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahadi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Rác Tha Tô Già Đa Già Alahade Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu sheng sheng she wei miao fa bai jie wan jie nam zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Huineng, Venerable Shenhua, Venerable Left Home people, and all good advisors of Metophor. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Kim Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Chủ, Sư Phụ, Sang Rần, Cơ Wei, Chư Cha Rần, Cơ Wei, Shan Chư Sư, A Di Đà Phật. Today is the 17th of May, 2020. We are gathered in Wei Mountain Temple as part of our weekly Sutra lecture to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. He's answering Chư Thung about the four wisdoms that you're supposed to open after you become enlightened. Ngài đang giảng về cái tứ trí mà quý vị có thể mở ra sau khi giác ngộ. After you become enlightened, you can hone these wisdoms so that they become stronger and deeper and broader. Sau khi quý vị giác ngộ rồi, quý vị có thể có cơ hội để mà luyện mấy cái trí huệ này, khiến nó càng ngày nó càng sâu, càng đậm, càng sắc sảo. Okay? Before that, forget it. Trước đó, đừng có học. You know, people keep talking about, you know, I understand, therefore I must have this miao quan trả chư. Tôi hiểu, chắc là tôi có cái trí huệ là quan sát, diệu quan sát trí. Dream on. Okay. Tưởng tượng không à? Just like typically, many in the Hinayana practitioners, nhất là mấy cái người bên nguyên thủy đó, these first stage Arhat, tụi nó tới được cái sơ quả La Hán, they think, oh, I must be fourth stage Arhat because I understand emptiness.
Thì giống như bên Nguyên Thủy, người ta có một cái số là rất đông là cái tuổi sơ quả La Hán đó, nó tới đó rồi nó tưởng nó chắc là nó hiểu được cái không, tại vì nó có một cái trí hệ, they begin to understand something they never could before. Tại vì họ có một cái trí hệ họ mở ra mà lúc trước họ không có được. It's not available in books. Until then, whatever they got, okay, came from the books. Tại trước đó, khi mà trước đó, tất cả trí tuệ mà có hiểu biết được, nó từ cuốn sách đã đọc ra. But when you get the first stage arhat, khi quý vị tới sơ quả La Hán rồi, you have this wisdom that it opens up. Tới sơ quả La Hán rồi, thì có cái trí tuệ nó mở ra, and you begin to understand things in a way that weren't available before. Bắt đầu thấy có cái hiểu biết mà trước không có được. Okay? And so naturally, these people, because they're still very arrogant, tại nó còn ngạo mạn lắm. So they mistakenly think they reach fourth stage arhat. So they say, I'm into emptiness, I understand emptiness. Thành ra họ mới giật mình, họ nói, trời, bây giờ tôi hiểu được cái không rồi. Chắc là tứ quả La Hán rồi. And of course, they're mistaken. Đương nhiên họ sai lầm. Why is that? Because if you really understand emptiness, you would never say that I understand emptiness. Tại sao vậy? Tại vì nếu như quý vị thiệt sự mà hiểu cái không, không bao giờ nói tôi hiểu được cái không. Does it make sense to you? No? Is it obvious to you? I pointed out to you, I was obvious to you, but not obvious to these idiots. Nói ra cái vị thấy bật ngửa đó, té ra rõ ràng nó như vậy. Because I presented to you in a way so obvious. But for these people, they say, wow, I understand emptiness. Ngược lại, họ cứ hiểu lầm, họ tưởng đâu họ hiểu cái không. If you say, I understand emptiness, emptiness is not empty yet. Nếu quý vị mở cái miệng nói, tôi hiểu cái không, thì cái không mà quý vị thấy đó nó vẫn chưa không như thường, vẫn còn thấy cái không nó như thường. The real emptiness is nothing to talk about. Cái không nó không bao giờ có gì mà nói hết. That's why most of the people, especially the Vietnamese and the Chinese and the Japanese and I don't know the Koreans, they write books, dissertations and papers, especially scholars. They research on emptiness, garbage. Thành ra mấy học giả mà bên người Việt Nam này, Việt Nam có nhiều thầy biên soạn sách lắm, rồi người Tàu này, người Đài Hàn này, người Nhật Bản này, especially Japanese. The Japanese are so sick nowadays. Người Nhật Bản bây giờ nó bệnh hoạn dễ sợ lắm. They write dissertations on emptiness, bàn về cái không à. They say, let me tell you about emptiness. I'm about emptiness. I understand emptiness. Tôi hiểu về cái không. Tôi giảng cái không cho quý vị nghe. If you really understand emptiness, it's nothing for you to explain to others. Quý vị thiệt sự mà hiểu cái không, không bao giờ nói, không thấy cái gì để mình xứng đáng để mình giảng cho người ta nghe luôn nữa. Does it make sense to you? This serves as a warning and a wake-up call for those idiot fourth stage arhat who's too arrogant. Thành anh nhắc cái duyên này cho quý vị thấy, thì nhắc lại những cái người sơ quả La Hán, nó dốt, nó ngạo mạn, nó cứ nghĩ nó hiểu cái không. Okay? Boy, I just insulted a lot of Hinayana sages. Thì mới mắng một nhóm tiểu thừa sơ quả La Hán. I apologize. Tôi xin lỗi. Not. I'm having fun. Never mind. Gotta have fun somewhere. We're still discussing in great detail the six-page sutra. We're about halfway, a little bit more than halfway, 60%. Mình vẫn đang giảng kinh Lục Tổ là hơn một nửa tí xíu rồi. Okay.
And it's I must admit to you, I do a lot of experimentations. Thầy phải thú thật quý vị, thầy thí nghiệm nhiều lắm. Because my master unfortunately never told me how to lecture. Tại vì thực thật Ngài Tiến Hóa không bao giờ dạy thầy cái cách để giảng pháp hết. And I came too late. When I came, he died already. Khi thầy tới thì Ngài đã chết rồi. And so I never got a chance to watch him lecture sutras in person. Thành thầy không bao giờ có cơ hội mà quan sát Ngài Tiến Hóa giảng kinh, đích thân giảng kinh. And so I really don't have any clues. Thầy không hiểu cách giảng kinh. So I experiment a lot. Thầy không biết, thầy phải thử thí nghiệm. And I begin more appreciative of what my master told me. He said I should start teaching. 20 years ago, he told me you should start teaching. 20 năm trước, Ngài ngồi thiền, Ngài dạy. Ngài nói là ông đi dạy từ đó đi. And in our world, trong thế giới chúng ta, part of teaching is the lecture sutras. Okay? Trong thế giới chúng tôi đó, okay, là dạy là phải giảng kinh. Okay? If you in the future want to be a Dharma master, want to be a teacher, you have to lecture on Buddhist sutras. Trong tương lai quý vị mà muốn làm pháp sư, muốn làm thầy, thì phải giảng kinh cho người ta nghe. You cannot sit there and talk about happiness and all kinds of things. Quý vị không thể nào ngồi đó mà cái giảng tầm bậy tầm bạ. Okay. Sutras contain very profound Buddhist principles. Cái kinh có bao hàm những cái lời, những cái lý thuyết giáo lý nó rất là cao siêu. And that's why in explaining sutras, you also develop your understanding of sutras as well. Thì mình giảng kinh, thiệt ra quý vị biết không, cái giảng kinh như vậy đó, nó khiến giúp quý vị mở cái trí huệ ra. So for example, I prepared my slides maybe a year or 2 years ago. Thành ra những cái tấm mà thầy soạn đây là cách đây 1 năm, 2 năm trước, khoảng 2 năm trước. And now I look at them and I say, I think I wouldn't go that way. Bây giờ thầy nhìn lại những cái tấm thầy nói chắc thầy giảng khác một tí. That's why my lectures are really go off on a tangent very often. That's why people complain I digress. Thành ra như thầy giảng kinh, thầy đi ra xa lìa vấn đề một tí, thành ra người nghe người ta than phiền, thầy cứ dông dài quá. However, the one thing that I really like about this sutra, một cái mà thầy rất thích về cái kinh này, it is something that unfortunately my master really never emphasized. Cái mà thầy thích cái kinh này, cái chỗ mà Ngài Tiến Hóa không có nhấn mạnh chuyện này. I read my late teacher, Master Hsuan Hua, who is the last known patriarch of Mahayana in the U.S. Ngài Tiến Hóa, thì ông tổ đó, cái dòng chánh pháp mình, thì he explained it. I read the first six patriarch in English first. Thầy đọc cái kinh lục tổ này bằng tiếng Anh trước. I loved it. Rất là hay. Okay. It's one of the more popular sutra books that Amazon sells quite a bit, and the BTTS and the DRBA sells quite a bit, because the non-Buddhist people really don't understand the Six Patriarch Sutra in English. And that's why they bought his sutras in English to read it, because it's very, very easy to understand. So I read it in English, and then later my Chinese improved, so I started reading it in Chinese, and then I loved the Chinese version much better than the English version. Đầu đọc tiếng Anh, sau đọc tiếng Tàu, thấy cái bản tiếng Tàu nó hay tiếng Anh nhiều. Tại tiếng Anh cái đệ tử Ngài Tiến Hóa cứ cắt với bớt với méo mó nó một tí, thành ra thầy cũng thích cái chuyện đó. Okay. Một đứa dốt mà đi chuyện méo mó cái lời dạy của thánh nhân, cái chuyện không nên làm. Okay. So
So I enjoyed it more and more and more. But the one thing that's lacking that dawned on me the last 6 months or so, 6 tháng vừa qua thầy thắc mắc. Okay. Why is that? If you look at the Six Patriarch Sutra, quý vị nhìn tới cái kinh lục tổ này, look at his explanation and a lot of Chinese patriarchs explanation, thì nhìn cái vị nhìn cái chú thích Ngài Tuyên Hóa, nhìn cái chú thích của mấy cái vị tổ người Tàu. Okay, I read a few of the patriarchs or the Chinese Dharma masters who explain the Six Patriarch Sutra. And why is that? I wonder. They don't emphasize the essence of the Six Patriarch Sutra. They thắc mắc tại sao mà những cái vị cái chú thích tiếng Tàu đó không có nhấn mạnh cái tinh túy của cái kinh lục tổ. What is that? What is the essence of the Six Patriarch Sutra? This is a pure meditation, Chan meditation school, you will. Cái kinh lục tổ này là cái tinh túy của cái thiền tông người Tàu của mình. Okay? It's very profound. What is it that it emphasizes? Dạy cái gì? That you don't find in a Wei Yang lineage. Okay? It's not spelled out as clearly in a Wei Yang lineage. Như cái dòng quy ngưỡng mình không dạy rõ ràng như vậy. Okay? Of course, Linji is nowhere near that. Đương nhiên Lâm Tế, another Chan meditational lineage is Linji, also very, very big. They don't emphasize it. But Six Patriarch Sutra, from beginning to end, it's about this. Ngược lại, kinh lục tổ này, từ đầu chí cuối, là nhấn mạnh cái chuyện này. What is that? Brain waves. 한국, Korea. Southern Enlightenment. You're no fun. Very good. From beginning to end, it's about sudden enlightenment. Từ đầu chí cuối chỉ dạy về một cái thôi là đốn ngộ. So this is quintessential sudden teaching. Thành cái kinh lục tổ này là cái tinh túy của cái đốn giáo của Phật giáo mình. Beginning to end is all about sudden enlightenment. Từ đầu chí cuối chỉ chừng đó thôi. Okay, now, for those of you who are very, very erudite and knowledgeable about Buddhism, could you help us out? In Buddhism, there are two kinds of teachings, sudden teaching and graduate teaching. Right? Graduate teaching. Graduate. Đốn giáo và cao học. That's what they say in English. No? Vietnamese is gradual, not graduate. Okay. So, in Buddhism, there are two kinds of teaching, sudden teaching and gradual teaching. Bên Phật giáo mình là mình có hai cái loại giáo là đốn giáo và tiệm giáo. Okay? Jian Jiao and Dun Jiao. You got that in Korean? Very good. Now, what is gradual teaching and what is sudden teaching? Đốn giáo, tiệm giáo chỗ nào? Khác biệt chỗ nào? Alo. What is it? Cứ duyên. Yes? Anyone? What's gradual teaching? He's playing cute so that he doesn't have to answer the question. Như đó cứ duyên để không cần trả lời. Yes? Anyone? Come on.
Okay. What is it? Canada. He's sleeping. Yeah. What is gradual teaching? Tiềm giáo là cái gì? Orange. So isn't it, there's the palm, one just saying is you have to always clean the mirror, always polish, make sure there's no dust. That's right. So it's like a step by step, every day you have to That's clean right. it. Very good. That's why the analogy of gradual teaching is you do it, you polish it every day, polish the mirror every day. Thành một cái ví dụ của cái tiệm giáo là giống như là mình chùi cái gương mỗi ngày như vậy, cái kính mỗi ngày như vậy. But what is it? Can you give me a more scholarly definition? Oh my God, that word. Scholarly definition of gradual teaching? Huh? Yes, internet brainwaves. Gradual takes time. Gradual takes time. Very good. Tiệm giáo là tốn cần thì giờ. Okay. What's the Chinese word for gradual? Gradual is 阶机. 阶机. You got 阶机? 阶机. Stairwise. Stepwise. 阶机. 阶底. 阶级. Well, never mind. My Chinese is as good as yours. Never mind. Yes? Step by step, going through each level one by one. That's right. Stepwise. In English, it's called stepwise. Okay? Bên tiếng Anh mình gọi là tiệm, có nghĩa là giống như là đi cầu thang, cầu thang vậy. One step at a time. You have to go from level 1 to level 2, level 3, level 4, level 5, and level 6. So it's linear, it's sequential, if you will. Thành ra cái tiệm là nó có cái trật tự, nó từ cái trình độ 1 tới trình độ 2, trình độ 3 đến 4, 5. You cannot go from 1 to 5. Là không thể nào đi từ 1 tới 5 được. For example, ví dụ, when we teach Chan meditation, khi chúng tôi dạy thiền, what are we teaching you? Chúng tôi dạy cái gì? Gradual. Chúng dạy cái tiệm giáo. Because we tell you to what? Chúng tôi dạy cái gì? Cross your legs. Endure pain. Chúng tôi dạy cái gì? Xếp bằng và nhận cái đau. Okay? And you endure. So as you endure, you go from one level to the next, to the next, to the next, to the next, naturally. Vì còn khi mà quý vị tu theo cái pháp đó là tự động nó tới đó. And that seems to work. Nó có hiệu quả because I notice many of these people, thầy để ý rất nhiều người học trò của thầy. Okay. They're very scary. Nó rất dễ sợ lắm. Nó rất là khảo ý. Okay. Hậu sinh khảo ý lắm. They come to the temple and within a very short period, okay, and they go very fast. Okay. Còn nhiều thời gian tới, mấy người sau này họ tới thời gian rất ngắn thì họ tiến bộ rất là lẹ. Okay, it's still very fast, but it's still gradual improvement. Mặc dù nó lẹ nhưng điều nó vẫn là tiệm giáo như thường. Is it clear? Why is it pertinent to you? Tại sao nó có ý nghĩa cho quý vị? Gradual teaching is a practice that enables you to gradually end your suffering. In other words, nói cách khác, cái tiệm giáo này là một cái cách giáo lý, cách dạy quý vị để quý vị có thể từ từ mà chặt cái khổ của quý vị. Okay? So that as you improve, you suffer less. Next level, less. Next level, less. Is that clear? If you don't improve, nếu quý vị không tiến bộ, what happens? You get what? Nếu quý vị không tiến bộ, chuyện gì xảy ra? You are numb.
to your pain and suffering. You learn, you settle for that level of pain and suffering because you can't do anything about it. Cái người mà không có tiến bộ thì họ giống như là bị tê luôn đó. Họ chấp nhận cái khổ của họ là cái mà bình thường. Okay? Thành ra cái tiềm giáo là cái giúp cái vị nó càng ngày càng bớt cái khổ. Okay? As you improve, you will suffer less and less and less and less and less and less until you get to the fourth stage arhat, cho tới khi cái vị tới cái tứ quả La Hán. First stage, second, third and fourth, that's when no more suffering. Lúc tới tứ quả La Hán mới hết khổ. But in that journey, để trong cái quá trình đó đó, you become happier and happier and happier and happier and happier. Any questions? That's why the gradual teaching is very important. Thành ra cái đốn giáo nó cái tiệm giáo nó quan trọng. Tại càng ngày cái vị càng bớt khổ và nhiều lạc hơn. Okay, I notice people who come to our temple recently. Now I look at them after a year, they started smiling more and more and more and more and more. Và thầy để ý học trò của thầy nó tới đã ở năm rồi, càng ngày nó càng cười. Okay. Before this, I'm a left home person. Hồi trước họ tới, năm ngoái tới, nó tôi rất nghiêm khắc. They're so, I'm so serious. I don't smile, I don't laugh. You know, this is a matter of life and death. Okay. Nó là tới cái thái độ năm ngoái tới, nó là tôi là người xuất gia, tôi phải tìm cái sinh tử. I need to end a birth and death. This is a matter of life and death. And we look at them, we're so bored. And now they started relaxing and they started laughing more and more and more. And they seem to be enjoying themselves. And that's the proof that they suffer less and less and less. Mà bây giờ để ý thấy họ càng ngày càng vui vẻ, càng thoải mái, càng vui tươi hơn nhiều. Đó chứng minh cho quý vị thấy cái tiến bộ nó tự động khiến quý vị càng ngày càng bớt khổ. Is that clear? It's very practical. Buddhism is not about theory. Phật giáo mình không phải là lý thuyết, but you actually are better off. Vì thiệt sự là có sự sống tốt hơn nhiều, tốt đẹp hơn nhiều. Yes, internet people. Hearts, are they without suffering only in samadhi or all the time? First stage arhat, are they suffering? Fourth stage are hearts. They're suffering like hell. But it just doesn't bother them as much. Sơ quả La Hán có khổ là không? Tại nó khổ chứ. Sơ quả La Hán đương nhiên nó khổ, nhưng điều cái tụi nó khác ở chỗ là nó khổ nhưng điều nó không có phiền não nhiều như mình. They're not as afflicted about their suffering as we are. Họ biết họ khổ nhưng điều họ không bị cái khổ nó quấy nhiễu họ như là người phàm phu của mình. So they're special individuals. Thành ra họ là cái thứ dữ. Yes, Orangsha. They're asking fourth stage arhat. How come I heard first stage arhat? Are they suffering? They are suffering when they're not suffering where they're in samadhi. When they're not in samadhi, they're suffering like the rest of us. Tứ quả La Hán khi mà không ở trong định đó, thì họ vẫn khổ như mình vậy đó. Okay? What about bodhisattvas? Bodhisattvas, Bồ Tát hay sao? I have no idea. Thầy không biết. I told you I don't know, I didn't know. Nói thầy không biết còn hỏi tiếp làm gì? Don't ask further, don't embarrass me. Don't you know, you have to be more sensitive. You cannot make me lose my face. Đừng có hỏi quá thầy như cái mất mặt. Korea has minuto. Yes, go ahead. Korea. Master, part of sutra, like
the lecture Dharma talk, is this part of Southern teaching? What Dharma talk? Your Dharma, when you speak Dharma, is it Southern teaching? My Dharma talk is basically a time filler. 시간 때우는 거. Until I lecture the 6th page sutra, doesn't matter. I don't know. I like to think it may make a difference to some of you. But apparently if you ask a question, then it really made no difference whatsoever. Có hỏi thầy là cái nói pháp của thầy ngoài ra giảng kinh nó là cái loại đốn giáo hay là tiệm giáo. Thầy nói thầy giảng kinh, không giảng kinh thì thầy chỉ nói là giảng tâm bậy vui đó, chứ hết thì giờ thôi, chứ còn giảng kinh mới thiệt sự là đốn giáo. Rõ ràng nó hỏi có nghĩa là chẳng có hiệu quả gì hết. Yes, another question. Okay, The question, you have to flip it around because I cannot read from right to left. That's for Arabic. Yeah, you flip it like this. Flip it. Yeah, question. Yeah. There you go, much better. These Koreans, they are not, the English is not that, that good. Rõ ràng người đại Hàn cái tiếng Anh họ dở sẽ hỏi thầy câu hỏi chữ question mà nó hỏi ngược lại. Thầy phải đọc số I will read Q U E S T I O N. Oh, question. Yes. Go ahead, So, Korea. how about Shimduk? You know the Shimduk, like the aha moment, is it part of Southern teaching? What? Shimduk. The Xin tớ. aha moment, like Aha. See, he says moment. aha moment. But in English, we say aha moment. Thank you. That's why the Koreans are weird. Aha moment. Okay, there's a inflection at the wrong place. You put aha moment. It sounds like aha. Is that the aha moment? Maybe, I don't know. Aha is English. We're talking about quintessential Chinese teaching. What are you talking about? That's not bastardized this advanced teaching here. Okay, so we talk about gradual teaching. Đừng nói về yes, Orange. Just want to ask, do most people are in the gradual path, or just a few chosen ones are more into the... I'm coming to that. This guy always jumps the gun. Oh, sorry. I think we should shoot him next time. He keeps on jumping the gun every single week. He asked me what I wanted to explain. He asked me. So I said, you're wasting my time. Kidding. Okay, it's a good question. Very good question. Okay, I'm coming to that. So you understand gradual teaching is by the way, gradual teaching is Hinayana teaching. Hinayana teaching does not have certain teaching. Thành ra cái tiệm giáo là của Nguyên Thủy. Nguyên Thủy nó không có cái đốn giáo. Is that clear? In certain teaching, you leap. Đốn giáo là mình nhảy cò. Okay? You leap from 1 to 10, 1 to 40. It's possible. Yes, 1 to 40. Okay, nhảy cò được. So that's what the certain teaching is. Mahayana teaching bên Đại thừa mình. You have this certain teaching thì cái Đại thừa mình nó có cái đốn giáo. That's why the 6-page chart have to explain this for us. Thằng Ngài Lục Tổ phải giảng này chúng ta biết. Most of the time we teach you gradual teaching.
bình thường chúng tôi phải dạy cái vị tiềm giáo. Okay? Why? What's the difference between gradual teaching, gradual meditation, chant meditation, or sudden chant meditation? Chẳng như tiềm giáo mà dạy về thiền, tiềm thiền, hoặc là đốn thiền. What's the difference? Let me give you an analogy. Dạy quý vị biết. In Hinayana, okay, they know they are here. They know they need to grind, they need to work hard to go to the next level. So they're aiming for the next level, the next level, the next level. It's very clear in their head. Okay? Hinayana, non-Buddhist, that's the same thing. Bên Nguyên Thủy, họ biết bây giờ họ ở cái trình độ này, họ phải cần thêm trình độ cao hơn một tí, xong cao hơn một tí nữa. Họ chỉ biết chừng nữa thôi. They don't know, they don't have the technology to go from one and leap. Họ không thể nào nhảy được. That's all they know. And that includes all non-Buddhist teachings. Bên ngoài đạo cũng như vậy thôi. Họ không thể nào nhảy được. They have no way of jumping. All right? Now, let me give you an analogy of certain teaching. Để cho cái ví dụ của cái đốn giáo. What is certain teaching? It's like you run like hell for a while. Chạy. And then you leap like the pole vaulter. Do you see the pole vaulter? You ever watch the Olympics? I love watching the Olympics. Okay, dạng như cái vận động vận hội thế giới. You know, the pole vaulter, they run, and then plant down the pole, and then boom, they lift themselves over. Thành giống như là bên vận hội thế giới đó, là người ta nhảy sào đó, ta chạy xong thì trúng cái sào, ta bay một cái. Okay, that's certain teaching. Đó là cái đốn giáo. Does it help? Or another example, since many of you women are not pole vaulters, especially the Koreans. Còn người khác là đại đa số quý vị cũng biết nhảy sào là sao. Another example that many of you, especially the Vietnamese, can relate to. Và cái ví dụ thứ hai này, nhất người Việt Nam có thể hiểu được. The Vietnamese, you know, it's like pole vault. It's the certain teaching. Cái đốn giáo giống như là it's like just like you are a crapaud. Quý vị giống như con crapaud vậy đó. Anyone knows French? Ai biết tiếng Pháp không? That's my fun. You see? Crapaud. Giống như là crapaud vậy đó. See, everyone say, crapaud. That's French. Look it up. Crapaud. C-R-A-P-E-A-U. Crapaud. Someone says crap. No, far from it. You. Huh? Not Thai boxing. We're talking about animals. Crapaud. C-R-A-P-E-A-U. What is that? Con ếch. Billy say, oh yeah. I eat that every week. I used to eat that every week in Vietnam. Cái ông Billy nói, đúng rồi, đó mà. Cứ mỗi tuần con đi nhậu mà. In Vietnam, we go to the shop after work hours. We order some crapaud and beer. Beer 33. Beer La Ye. La Ye 33. At least I used to do that. So what's crapaud? It's like a crapaud. It coils up and then pew. You got it? Huh? Giống như con ếch vậy đó. Nó khum lại, xong nó búng lên. Okay? The crapaud is a frog.
And why? What does it have to do with Vietnamese? The Vietnamese love to eat frog legs. I know how to do it. You buy a lot of frog legs, and then you put heat up a pan of oil, okay? And then you throw the frog legs in. You fry it. And then within 1 minute, you have to throw in more butter, French butter, because it's more fragrant. And then to season it, you add a little bit Maggi sauce. And of course, lots of garlic. Thì không cần dạy cái người Việt Nam. I don't need to teach the Vietnamese how to do it. The Vietnamese, most of us know how to fry frog legs. Okay. So anyway, so it's like a frog. You coil, it coils, and then beep beep. Okay. Beep beep. Beep beep. No, that's okay. It leaps. Okay. So what's the relationship? Thành ra cái sự liên hệ giữa tiệm giáo với đốn giáo đi. Okay. In Hinayana, in non-Buddhists, they only know to teach you gradual teaching. Bên Nguyên Thủy, bên Ngoại Đạo thì chỉ biết cái vị dạy là cái tiệm giáo thôi. In Mahayana, bên Đại Thừa chúng ta, in Chan meditation, trong cái thiền Đại Thừa mình, we actually on the surface appears as if we are teaching you gradual teaching. Trong cái Đại Thừa mình, cái vị bên ngoài, cái vị nhìn cái tưởng là chúng tôi dạy cái vị tiệm giáo. We only teach you certain teaching. Chúng tôi chỉ dạy cái đốn giáo thôi. Okay? That gradual teaching, what you think is gradual teaching, actually is you're running like hell right now. Does it make sense? Now, many of them say, that's what he's been doing to me the last several years. Có nhiều học trò của thầy nó bật ngửa, nó té ra mấy năm qua, là 10 năm qua là ông thầy mình trước giờ là bắt giò trên cổ mà chạy hoài. In the last several years, Master has been teaching me to run like hell. Yes? Because when you run like that, when the time comes, pew, you leap. Okay? So, in other words, in Mahayana, gradual teaching is to prepare you to be transmitted certain teaching. Thành bên Đại Thừa mình là cái tiệm giáo là để chuẩn bị cái việc để được dạy cái đốn giáo. Is that clear? Well, those of you make sense to you now. Bây giờ cái gì ai cũng bật ngửa ra. Té ra ông thầy. So it turns out Master's being so cruel and so nonsensical to me. Now it's making sense. Thành ra mấy học trò thầy, đệ tử thầy nó té ra trước mấy năm qua, 10 năm qua, ông thầy cà tửng. Thiệt ra có cái lý của cà tửng của nó. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, now, what's interesting to me, cái thầy lạ ở chỗ. My master is a Chan meditation patriarch. Sư phụ thầy, một cái người tổ sư dòng thiền tông của Wei Yang lineage, one of the most advanced, the most hardcore Chan lineage in the world. Cái dòng Khuyên Ngưỡng là một cái dòng thiền tông là gục cao nhất trong cái Đại Thừa mình. I noticed he didn't teach his pupils certain teaching. Thầy tỷ thấy ông không dạy đệ tử ngài cái đốn giáo này. No, not at all. I wonder, ngồi thắc mắc. I wonder, why is that? Thầy thắc mắc. Why is that? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Sir, why do you think is that? These people have been practicing for 20, 30 years, and yet they are not transmitted
the certain teaching. Nó được theo 20 năm, 30 năm trời vẫn không được dạy cái đốn giáo như thường. Why is that? It bothers me. Tại sao vậy? Doesn't bother you? You're not curious about it? Cái việc không thắc mắc chuyện đó hả? No? Yes, Korea. Maybe Master Sonma taught the students, but they didn't get it. Maybe he thought but he didn't get it. Chắc dài mà không người ta không biết. Then why didn't he stress that the sixth page sutra is about certain teaching? Tại sao ngài không nhấn mạnh kinh lục tổ này chỉ là đốn giáo thôi? He never emphasized that. Không bao giờ dạy chuyện đó. Why not? Tại sao vậy? Why not? Yes, Billy brainwaves. I guess it's the person does not have enough blessings. Oh, see, even Billy gets it. Do you put gold in your trash can? Excuse me, I take it back. Not funny, huh? Okay, I apologize. Let me give a better example. You teach Alung about certain teaching? That's not even better. Let me take it back. You get it? If you don't get good grades, my boy, forget it. No one's going to give you certain teaching. Nói cái khác, cái ông mà Joseph này mà không có điểm A đó, if you don't get A's, we won't bother. Why? Why not? Because you don't deserve it. Dốt quá, em dốt quá. You can't get it. You can't handle it. Okay? You understand? You have to be worthy of it before it's bestowed upon you. Tại nên mình phải xứng đáng mới được dạy được. Get it? Okay? Or maybe he hasn't taught them yet. Chắc chưa dạy. But after 30 years, sau 30 năm, 40 năm rồi vẫn chưa dạy. I just wonder. Thì vẫn thắc mắc chuyện đó. Okay? A lot of people are wasting their time. Like a 30, 40 years still don't get it. No, it's not wasting time. Not at all. Vấn đề là người ta phí thì giờ là không. Ta nói đâu có phí thì giờ. It just takes them a lot longer to go into the next phase. That's all. Tại vì họ cần chuẩn bị lâu hơn. Some people require more time, special tutoring and scolding and threats and stuff like that. Hay những người phải cần được cần huấn luyện lâu hơn một tí nữa. Special ed. No, that's for mentally retarded people. Yes. Any other comments? Ai thắc mắc gì không? Yes. Somewhere in Rosemead. Yes, Master. Is 3-step 1 bow considered as a certain No! teaching? Tám bộ nhất mái có phải là đốn giá không? Tôi nói không. Vô duyên. Stupid. What's certain about 1, 2 bow? 1, 2 bow. You still have 1, 2. No, it's not.
Anyone else? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah, it's funny. He taught 4 his famous disciples to do the bowing pilgrimages, 4 of them, and to me, there's nothing certain about it. Đối với thầy, it's one of the lower forms of Chan meditation. Cái này là cái pháp thiền mà thấp. Okay. Thành ra không thể nào gọi là đốn giáo được. Anyone else? Okay, so we are going back to a slide 238 of the 7th chapter 7th. Trở về tấm 238 của kinh Lục Tổ, chương số 7. So the trấn sủa zuo chữ, cái sở trấn thành sủa sở tác thành sở tác trí. Okay, it's the wisdom that enables you to accomplish what you want to do. Cái trí huệ là cái trí huệ, cái vị bỗng nhiên biết. You suddenly know what you need to do without thinking. Cái vị tự động biết cần làm cái gì đó mà không cần suy nghĩ. For most people, most of you, you are trained in universities. Okay, cái vị người thế gian, cái vị thế gian pháp, cái vị you need to sit down, you need to think. Cái vị phải suy nghĩ. You say, I start first with this, and then next A, B, C. Your thinking is gradual. Cách quý vị suy nghĩ đó là nó là tiềm. Okay, that's gradual thinking. Okay, whereas this perfecting wisdom here, cái trí huệ này đó, is that you leap. You say, oop, without thinking, I know what to do. Không cần suy nghĩ, biết ngay lập tức. Okay, if you have to think, then it's not called perfecting wisdom. Nếu quý vị cần suy nghĩ, cái đó không gọi là cái thành sở tác trí. Is it clear? Any questions? And that's why you have to be enlightened before you can perfect, before you can work on these wisdoms. Thành quý vị phải đắc đạo rồi, quý vị phải giác ngộ rồi, quý vị mới có thể có cơ hội để mà bắt đầu luyện những cái trí này. These wisdoms are open. Okay? Cái trí này nó được mở ra. Okay? Questions? All right. And so, you know, and this is from your consciousness, cái trí huệ là do những cái ngũ thức nó chuyển thành the consciousness from your ears, your nose, your eyes, your tongue, your body, cái thức từ mắt tai mũi họng quý vị, cái thân quý vị để mà nó chuyển thành. So far so good. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Do not be afraid. Quý vị đừng có sợ. If you don't know, you don't understand, you have to ask. You don't ask, then I assume that you don't want to be taught. So I will not force myself upon you. Quý vị không hỏi là quý vị thầy thấy. There's some of you who don't understand this, but you don't want to ask, that's fine. I respect that. Có những người không biết, không hiểu ý thầy nói là gì, nhưng để thầy tôn trọng cái sự lựa chọn của họ. I will not explain because you don't ask. Quý vị không hỏi, thầy không giảng. Okay? Yes, Orange. For the 5 senses, even though 1 out of the 5 or 2 out of 5 are still having a lot of attachments, does it still preventing? Yes. Okay, so I have to be like it sounds like the prerequisites or the requirement is the 5 senses need to be detached first. It seems that way. Theoretically speaking. Tức là phải cái ngũ giác quan nó phải bỏ cái sự chấp trước nữa. Yes, theoretically speaking, but you don't know how to do it. Lý thuyết là như vậy, nhưng để quý vị không biết làm. You can read all you want until you're blue in the face.
All the books, I challenge you to read all the books in Buddhism to figure out how to remove attachment of the five consciousness. Thì thách quý vị đọc tất cả những sách về Phật giáo mình, Đại thừa mình, coi thử cách nào để mà gỡ cái ngũ giác quan này, không có chấp trước nữa. Of course you don't know. Đương nhiên quý vị không biết rồi. That's why you still here. That's why you still have. Thành cái quý vị còn cái cơ thể. That's why you suffering. Quý vị đang khổ. Okay? As long as you're suffering, you cannot get out of it. Quý vị đang khổ, quý vị không biết cách ra. You don't know how to get out. Quý vị thoát không được, không biết cách. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì không? No? This is a fundamental knowledge. Cái đây là cái tri kiến chính của Phật giáo mình. But beyond that, you still have a patriarch. Quý vị cần gặp ông tổ to tell you specifically how to transform the consciousnesses. Mặc dù biết như vậy là cái lý thôi, còn phải biết cái sự này, cái sự là làm cách nào để mà gỡ cái giải thoát những cái sự chấp trước này. Okay. Yes, question. Question. Why are we learning this and the great master's disciple did not hear this? Why do we learn this? About it. Is that from you or from someone else? Okay, why are we hearing this and not the great master's disciples? Yes. Because I'm soft-hearted. My master is short and cruel. Nó tại vì thầy người tử tế hơn nhiều. Sư phụ thầy vừa lùn vừa ác nữa. Thành ra I cannot see you suffer. I seen you, many you suffer for 10 years already. Thế như người theo thầy 10 năm trời, thấy khổ 10 năm trời. And you refuse to run away. Cái vị nhất định không bỏ cuộc. So I have no choice. Thầy không còn sự lựa chọn nữa. I have to liberate you. Phải dạy cái vị để cái vị thoát được chứ rồi. Because then you stop bothering me. Là để cái vị đỡ làm phiền thầy. Okay? But my master is much harder of a man. Nhưng để Ngài Tiến Hóa là thầy để ý, I know this personally. He may not even have a heart. Nhưng khi không có cái tim ở trong đó. Okay? That's why he says, you suffer all you want. I ain't saying. I ain't teaching you. Okay. Khổ ráng mà chịu, không có dạy. Anyone else? Ai có thắc mắc gì khác không? Another reason, cái chuyện khác nữa. I'm lazy. My master is not lazy. Cái lý do chính là tại vì thầy lười. I am very impatient. Thầy rất là thiếu sự kiên nhẫn. I can wait for 10 years, but more than 10 years, either you quit or I have to quit. 10 năm rồi thì hoặc cái vị bỏ cuộc hoặc thầy phải bỏ cuộc. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, next, 239. Sutra text 5, 8, 6, 7. Affect and cause both turn. Merely useful names, they are without real nature. 5, 8, 6, 7, 我一转，但用名言无实性。How come the Korean is so long? Something's wrong with the Koreans. Don't you think? Something wrong. There's no way it can be this long. Ngũ lục bát thất, quả nhân chuyển, chỉ dùng nhanh ngôn không thực tịnh. He's referring to 240. He's referring, according to Master Hsuan Hua. Let's see how he teaches his disciples. Gọi là Ngài Tiến Hóa dạy đệ tử Ngài ra sao.
He says, 5, 8, 6, 7 affect cause both turn. The five these refer to the consciousnesses. Đây là nói về cái thức. The five consciousnesses and the eighth consciousness are transformed in periods of reaping effect. Là được chuyển trong cái thời gian mà mà lãnh cái quả. The sixth and seventh are transformed in period of planting causes. Và cái lục và cái thất được chuyển trong thời gian mà trồng cái nhân. In transforming the consciousness into the four wisdoms, first turn the sixth and seventh in a period of planting causes, and next the eighth and the five in a period of reaping effects. Very precise. This is why you need a patriarch again. Okay? Ngài giảng là cái này cho quý vị thấy là phải cần tổ giảng quý vị biết được. Okay? Là there is a sequence, there's a way to do this. Có một cách để mà làm. Okay? Meaning that you have the first turn and you need to change the sixth and seventh first. Nói cách khác, quý vị cần chuyển cái lục và thất thức trước. And then later you change the eighth and the other five, the remaining five consciousness. Và sau đó quý vị mới chuyển được cái bát thức và cái ngũ thức cuối cùng. Is that clear? There's a way to do it. There's a recipe, có cách để mà làm. There's an order. If you do not follow this order, you will never be able to do it. Quý vị không theo cái thứ tự này, quý vị không bao giờ chuyển, không bao giờ thay đổi, không bao giờ chuyển được. Okay? Is that clear? Yes, sir. Blue. Oh, well, when you first said it, I thought, well, if there's an order, then it's not sudden. But I see now that it is. You have to have the order, 6th and 7th. Okay. I get it now. You get it. Okay, he gets it. Okay, no question. Okay, anyone else? Okay. 241, he continues. The merely useful names, they are without real nature. Even though, he says, that they're said to be changed in the realms of cause and effects, there's nothing in reality which corresponds to them. They are merely names and nothing more. You get it? Huh? Cứ hiểu cái phần này không? Phần này nói là nó chỉ là cái giả danh thôi, nó không có cái thật tính. You get it? No? No. Anyone? This from the books. Cái này trong sách vở. You read these Buddhist scriptures. They all talk like this. Những cái kinh điển Phật giáo đều dạy như vậy hết. Okay? And that's why it's confusing to all of you. Thành ra quý vị mà đọc cái phần này nó khó, nó khiến quý vị mơ hồ. Okay? If you try, if you think you know what to do after you read this, you are so confused. Tại vì quý vị đọc xong cái này nói, vậy tôi biết cách làm. You see, he said, I first have to turn 6 and 7 and then 8 and 5. What's a big deal about it? Quý vị đọc xong nó, tao biết rồi, chắc chắn tao phải chuyển cái lục với thất trước rồi xong rồi sau mới 8 thất bát với 5 cái kia còn lại. Of course, it's only this is after you do it, then it's clear. Sau khi quý vị làm rồi, quý vị thấy được. If we need to explain it to you, you won't be able to do it. Sự thật là nếu mình bắt đầu giảng cái vị cách làm thì quý vị làm không được. Okay? Anyway, so, and that's why after this, they said, I talked to you a lot about this, but don't be attached to it. Nghe nói cho vui vậy thôi, chứ quý vị đừng có chấp cái chuyện này. Okay? On the other hand, because this explanation is for you
Hinayana people. Tại vì cái lời giảng là cho những người tiểu cắn. Okay? For real Mahayana people, it's okay to be attached. Even attachment itself is just a name. Đối với thầy đại thừa mình là cứ chấp liếu luôn. Tại cái chấp nó cũng chỉ là một cái tên thôi, mà không chấp cũng chỉ là một tên. You don't attach, it's still a name. You attach, it's still a name. So what's the big deal? These Chinese take too long to explain things. Người Tàu giảng chậm chạp quá. Too slow for me. Good thing they brought it to America, otherwise let's not go too far. It's like every time I lecture and make comments on Master Hsien Hua, I was waiting something like this. Giảng kinh lục tổ mà mình cứ đợi là bị ông ký đầu. Yes. Thưa thầy, vậy có phải là lúc mà nhị tổ quỳ sau lưng của sơ tổ rồi nói tâm con không an, rồi sơ tổ nói đưa đây thầy an cho, nói con tìm không có, thì tổ mới nói ta an rồi đó, nó giả, nó đâu có thật đâu, thành ra nghe sao là ngộ liền. Đốn giáo. Yeah. So he's referring to the second patriarch in China who met the first patriarch Bodhidharma, who taught him the sudden enlightenment. At that very moment, he became enlightened right there. It's called sudden teaching. So that's when Bodhidharma realized that he transmitted Chan from India to China. Từ lúc mà ngài Bồ Đề Đạt Ma mà dạy cái đốn giáo đó cho Huệ Khả đó, thì lúc đó đó khi mà ngài thấy Huệ Khả nó lĩnh hội rồi, ngài mới biết lúc đó là cái thiền tông được truyền từ Ấn Độ qua bên Tàu rồi. Then it was confirmation that has been done. That's why his work is done. Đó là dạy xong rồi. Okay? Công tác là làm xong rồi. Alright? And that's what happened. Cái chuyện nó xảy ra is very interesting, rất là hay. Because Huệ Cờ saw how Bodhidharma make him run like hell for 9 years. Đó Huệ Khả mới biết, nhìn lại mới thấy là ngài Bồ Đề Đạt Ma bắt mình chạy, vắt giò lên cổ mà chạy 9 năm trời liên tiếp. By kneeling behind him, quỳ sau lưng đó. Okay? It's actually, you see it, you Chinese people, you common people, look at him kneeling behind Bodhidharma for 9 years, waiting to be taught. You think he's doing nothing? Actually, he's running like hell. Thành ra người thường phàm phu ta nhìn thấy cái câu chuyện ngài Huệ Khả quỳ sau lưng ngài Bồ Đề Đạt Ma 9 năm trời đó, quý vị tưởng là ông chỉ quỳ, không có đâu. 9 năm đó ông vắt giò lên cổ mà chạy chết luôn đó. Because if he didn't run, he quit. Nếu không chạy là bỏ cuộc rồi. Did you realize that? If you don't run, you will quit. Quý vị không chạy, quý vị sẽ bỏ cuộc. Ráng chịu. Yes. Balu. In my view, Bodhidharma was teaching him the whole time, the whole 9 years. He was just teaching him silently. That's gradual teaching for 9 years, and boom, sudden teaching. That's a proof right there. It takes 9 years of preparation for him to leap. It takes this 9 years to coil up, and then boom, leap. Right. Thì cái cho chứng minh quý vị thấy là cái phải cần tiền mới có được cái đốn. You need to have gradual before you can have sudden. So that's why it's back and forth, back and forth, back and forth. Tại nó hai cái nó đi song song với nhau. You cannot say I'm only teach sudden teaching. Đừng nói mình chỉ dạy đốn giáo không. It's not possible. You have to teach both. Phải dạy hai cái luôn. Okay?
Any questions? Ai thắc mắc gì không? No questions? Okay. You don't give me a chance to have drink my tea. Cái vị không cho thầy cơ hội để mà uống trà nữa. He tend to ask a question. And I say, what a stupid question. Let's move on. What? Who? Korea. Oh, now his question is spelled properly. Yes, Korea question. So, Master, for the Hinayana practitioner, they do only gradual because there's no good knowing advisor. But so the good knowing advisor is something Good question. Oh man, these Koreans are good today. What did you have a breakfast over there? We are waiting to have breakfast. Oh, you haven't eaten breakfast yet? Skip breakfast then. Oh no! It's hỏi không minh, thầy nói ủa sáng nay mẹ ăn cái gì mà trả lời hỏi hay dữ. Thầy nói chưa ăn sáng, thầy nói về thôi đừng có ăn sáng. If you eat breakfast, you ruin it. Instead of answering the question directly, thầy phải trả lời thẳng đó. I had my fun. Okay, my generation, I had my fun. Cái thời của thầy có cái thú vui của thầy rồi. I watch how my dharma, my predecessors, những cái người mà đi trước thầy đó, see how they taught me. Qua thử nó dạy thầy ra sao. Okay, how my master taught them. Thấy ngài Tương Hóa dạy họ ra sao. Okay, and that's why I always have the advantage of being able to observe something instead of having to create from nothing. Okay, thành mình có cơ hội là mình quan sát được. Okay, so now I saw that I could improve upon that. Thầy thấy như vậy rồi, thầy bắt đầu đổi. Okay, because I saw how I remember 20 years ago when I was a third stage Arhat. 20 năm trước thầy nhớ, thầy ở đó là Tam Quả La Hán, and one of his stupid disciples came to me. Xong rồi một cái người đệ tử dốt của ngài, he's enlightened. He came to me and said, ha ha ha, you know how tough it's going to be to be fourth. Nó tới nó cười ngất, nó nói là bây giờ mày thấy là tới mà từ Tam Quả tới Tứ Quả nó khó dễ sợ lắm. That is what? Gradual teaching. Nó chỉ thấy được cái tiềm giáo thôi. If you want to help me, teach me certain teaching. Don't teach me gradual teaching. If I gradual teaching, I can figure it out myself. I don't need you. Thầy nói, bây giờ nhìn lại thấy mình thất vọng, nó phải chi mà nó dạy mình cái đốn giáo. If he taught me certain teaching then, I'd be so famous by now. So much more successful. Phải chỉ hồi đó mà nó dạy thầy cái đốn giáo bây giờ thầy thành công lớn hơn nhiều. Because of he didn't teach me, I'm condemned to being obscure among the rest of my life. Anyway, so you see, I saw how these people were taught, how they tried to teach me. Họ thấy, thầy quan sát thấy họ được dạy ra sao. Họ thấy quan sát họ cố gắng giúp. They're well-meaning, by the way. Okay, I'm making fun. Thầy đang chọc cho vui vậy thôi. Okay, thiệt ra họ hảo tâm. They're very good-hearted. They try to help me. Okay, but gradual teaching, please. We are Mahayana. We don't do gradual. Họ hảo tâm, họ chỉ giúp được cái tiềm thôi, không giúp được cái đốn. Okay, so to me it's disappointing đối với thầy nó thất vọng. So we have the chance to observe, để quan sát được. So now your generation, cái đời thứ ba của quý vị, you saw how I taught you both gradual and certain teaching. Đệ tử của thầy thấy thầy bắt đầu dạy cái vị tiệm ra sao, rồi đốn ra sao.
when your turn to have your own disciples, okay, then you see how it's done already. Thành sau này quý vị mà tới lúc mà quý vị phải cần dạy cái đời thứ tư đó, you need to transmit your knowledge to the fourth generation. Then you see how it's done. I have to invent it. Okay, thầy phải chế ra. Okay, so that's an indirect question, indirect answer to the question. Thầy trả lời xiên xéo như vậy, câu hỏi như vậy đó. All right, any other question? Ai thắc mắc gì khác nào? Internet. Is leg pain running also? Is leg pain running also? What do you think? Cái chân nó đau cũng là chạy hay không chạy? I remember at Long Beach Monastery. Thầy nhớ cái thời ở chùa Long Beach không? I have five smaller novices in my group I was responsible for. Thầy nhớ là thầy có cái nhóm của thầy đó có 5 đứa sa di nhỏ tuổi mà thầy phải huấn luyện. I have to train them. Okay? And I taught them what I'm teaching you. Thầy dạy nó giống thầy đang dạy cái vị bear the leg pains, sit longer, nhận cái đau chân, ngồi lâu hơn. Okay? And so are they running? Thầy suy nghĩ lại, nó có chạy không chạy? You know how they ran? Biết nó chạy ra sao? Remember these about, let's see, I don't have any age. How old are you? 14. No, that's too old. Yeah. Actually, there's much shorter than this guy. This guy is 14, so tall. Cái thằng này 14 tuổi mà nó cao dễ sợ. I have children who were 12. Hồi đó học trò thầy 10 tuổi. They're 11, 12 and stuff like that. Okay? 12 tuổi. No one 14. 14 is too old. They don't listen anymore. 14 tuổi đó, nó không nghe lời nữa. So I kick them out. I have one 14, I kick them out. Con đứa 14 tuổi thầy không thích, nói không nghe lời nữa, đuổi ngay bước. I just don't waste my time. Get up. And so anyway, so I taught them. So were they running? Làm sao nó chạy chứ nào? They sat for 10 hours. Nó ngồi 10 tiếng đồng hồ. And the boys, okay, nó con nít. And so they had to go to the restroom. Họ phải đi tiểu. So how did they run? They ran like this. They ran with the legs crossed. Thầy dạy tụi nó chạy bằng cách là vẫn chạy mà xếp bằng như thường. But you know, they didn't get it. That's why they all returned to lay life. Losers. Nhưng đều nó không hiểu. Thành ra cuối cùng nó hoàn tục hết. Đồ nhảm nhí. Okay. I'm very insulting today. Ngày này nói Pháp sốc tai quá ha. Okay. So, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Another question from the land of a risen sun. Yes. So, what's the reason some people practice gradual and make progress, and some people do a lot of grinding, still can't make progress and stuck for a long time? I'm sorry, I couldn't hear the Korean accent. Why is that some people do gradual and make progress, and some people don't make progress? I still haven't figured it out yet. Tại sao có người làm tiệm mà có tiến bộ, có người tiệm không tiến bộ?
the gradual teaching, why some people make it, some people doesn't make it. Yeah, and some people make it, some people don't make it. Yeah, that's what I got. Yes. Help me out. Why is it some make it, some don't make it? They don't make progress, không tiến bộ. Why is that? Come on. Why? Why? Orange. Hay là không có đủ cái blessing. They have doubts and they don't have enough blessings. Đáng kiếp. Khổ gai. Tough luck is the answer. Anyone else? Anyone who has some compassion? Có ai có cái tâm từ bi hơn tí không? Anyone? Anyone? Come on. Hey, Joseph. Don't distract your mother. Why? There's some. The answer is there's some that I can't figure out. Có một số người thầy không biết tại sao nữa. I don't understand why is that most of my 90% of my students make progress and they don't. 90% học trò thầy tiến bộ mà nó không tiến bộ. I can't figure it out. So thầy, yes, internet. They don't have a good knowing advisor. They don't have a good knowing advisor. Không có cái thiện tri thức. Maybe, I don't know. So you don't call me a good knowing advisor? Is this an insult? Họ nói là thầy hỏi ngược lại, nếu không có thiện tri thức này mày gọi tao không phải là thiện tri thức hả? Mày chửi xéo tao nữa. I mean, I find it insulting. Yeah, Orange. Maybe not really follow through the instruction, maybe just follow a part of it. Maybe chắc là tại vì có thể là không có làm theo là hết, chỉ làm sơ sơ thôi. Yes, Red. Thì là nếu mà như vậy thì cái người đó hãy tự coi lại, và như nãy thầy dạy đó là phải sám hối để nó phá cái. You have to look at yourself. You have to repent. You do more great compassion repentance. Phải làm cái đại bi sám nhiều hơn nữa. Anyone else? You guys, of course, you guys so disappointing. Cái gì rất là thất vọng. Just like that guy. From third to fourth is very difficult. Damn. What an idiot. Yes? Why? My question back to you, what makes you think they're not progressing? Hỏi ngược lại quý vị. Tại sao quý vị nghĩ là quý vị không tiến bộ? What makes you think they're not progressing? Tại sao nó không tiến bộ? You're assuming they're not making progress. You should have asked me. Cái vị nói như vậy có nghĩa cái vị nghĩ là họ không tiến bộ. It's these people, they say, I'm not making progress. They decided they're not making progress, and therefore, sayonara. Họ quyết định là họ không có tiến bộ. Đáng lẽ phải hỏi thầy chứ. So, number one is that they are making progress, but they don't know it. Họ đang tiến bộ, mà họ không biết. Okay? They're being prepared. Họ đang chuẩn bị. You run like hell, phải chạy. Okay? It doesn't matter what you think. When you run like hell, you're at the same level. Quý vị đang chạy vắt giò lên cổ mà chạy, là quý vị đang ở cái trình độ này. And then you leap. Quý vị sẽ nhảy co.
it's the case of you stop running. Quý vị ngừng chạy. And then you said, oh, I'm not making progress. I'm not making progress. Quý vị nói tôi không có tiến bộ. I struggled like hell for so many years on my own. Thầy bao nhiêu năm trời. Thầy tu đó, when I was cultivating, I really struggled. Thầy khổ dễ sợ lắm. It's no light in the end eternal. Nó tối tăm mù mịt. Okay? But I ran and ran and ran every day. Mỗi ngày chạy thôi. Okay? I ran like hell. And then that guy came to me and said, you know, I tell you what, from third stage to fourth stage, it's very difficult. It's still gradual. When I was running like hell already. You see my disappointment? Bởi vậy, thành ra lúc mà thầy đang tu đó, một mình đó, thầy đang cực khổ dễ sợ đó. Chạy vắt giò trên cổ chạy ngày chạy đêm. Xong rồi lúc mà tới được tam quả La Hán rồi ấy, thì cái thằng nhóc kia nó tới, nó nói là mày biết không, tam quả tới tứ quả nó khó dễ sợ. Thầy nó bây giờ thì nhìn lại thất vọng dễ sợ. Nó vẫn dạy mình cái tiệm giáo như thường. Mình đã chạy rồi. I've been running like hell already. Day and night for years. He comes around and teach me gradual. Nó chạy tới nó dạy mình cái tiệm giáo. Vô duyên lãng xẹt. Okay, so it's a test. Cái đó là cái thử thách cho quý vị. Do you believe? Có tin là không tin? Because when you're running like this, you still are not making progress, but you're picking up momentum. Là quý vị mặc dầu quý vị đang chạy như vậy, bắt giò những chỗ chạy, mặc dầu không có thấy tiến bộ, thì ra quý vị đang có cái đà. Okay? Of course, number two, there's some of you who are not good enough. Thì thật là cái lý do thứ nhì là một số quý vị không có đủ sức. You talk too much. You BSing me. Quý vị chỉ là mở cái miệng nói thôi. Khẩu thấu chán. Về Tàu, Ngài tiếng nói là khẩu thấu khẩu đầu thiền. You talk. They meditate with the mouth, not with the legs. Thiền với cái miệng, chứ không phải thiền với cái thân. Okay? Khẩu thấu chán. You have that in Korean? Khẩu is mouth. Thấu is head. Okay? Chán. Okay. So you meditate at your mouth. Mình thiền ở cái miệng. Or many people, they say, they practice eyes, Dền thấu chán. Có những người tu là thiền với con mắt. They read chán books only. Đọc sách thiền thôi. And they think it's meditation. Meditation is the hardship with the body. Thiền là phải bắt đầu khổ với cái thân. You have to bear the difficulties with your body. Phải khó khăn từ cái thân trước. Okay? Okay? And so these people, they talk only. The second group of people, they talk only. And of course, they won't make progress because they never are serious. Cái nhóm thứ nhì đó không tiến bộ được là tại vì họ không có thành tâm, không có thiệt sự muốn tu. They only BSing. They say, "Oh, my friend goes to WMT and the hardcore people, and I want to be associated with these people." Họ chỉ muốn tới cho vui vậy thôi, chứ còn họ thiệt sự muốn tu. They're not intent on making progress, on ending the suffering. Thành ra họ tới cho vui vậy thôi, chứ họ thiệt sự không muốn khổ, không muốn liễu cái khổ của họ. If you don't want to end your suffering, who's going to force you? Quý vị không muốn liễu khổ, quý vị ai ép quý vị làm cái gì? Okay? And number three, và cuối cùng. Okay?
When you talk about certain teaching, khi mà nói bàn về cái đốn giáo, okay, you haven't paid attention yet. Quý vị vẫn chưa chú ý tới. The leap can be a short leap or can be a long leap. Cái nhảy cò đó có thể nhảy cò ngắn hoặc rất là xa. You have to. Maybe on the surface you're not making progress, but actually your leap will be a lot bigger than the people. His statue Master Shinwa here. Huh? They have 20 years, no leap. Huh? Thành ra mặc dầu lý do thứ ba, mặc dầu bề ngoài nhìn thấy là không có tiến bộ, thiệt ra là nhiều khi đang chuẩn bị để nhảy xa hơn. Huh? If you are really serious, okay, the nature of the certain teaching is that there's no order. You may have been 10 years ahead of someone else, but they can leap over you just like that overnight. Thành cái đốn giáo nó nguy hiểm lắm. Mặc dù quý vị tu trước người ta 10 năm, 20 năm đi nữa, người ta vẫn nhảy qua đầu quý vị như thường. Okay? Serves you right. You think you're good because you have 20 years ahead of others? No guarantee you can stay ahead in this tuân giáo, in this hunting teaching. Cái đốn giáo mình là it could happen to anyone at any time. Bất cứ lúc nào, someone will surpass us at anyone at any time. Bất cứ lúc nào cũng có người có thể qua mặt mình được. That's what makes it fascinating. Và nó vui ở chỗ đó. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? There's much more, but this is not a thesis on certain teaching. That's why we don't tell you everything. Cái này không phải là một cái luận án về cái đốn giáo, thành không cần giảng hết tất cả cho quý vị. I'm not trying to impress you. 242, 242. Sutra text. If in a place of turning, emotion is not kept, you always and forever dwell in Naga Samadhi. Rô yu chuan chu, bu liu qing. Qin, jin yu yong chu. Na chế định, na gia định. Nếu ngay chỗ chuyển chẳng lưu tình, ngay ở ồn náo là gia đình. I don't know why. Jin yu, jin ear he's pressing, right? It's not noisy. This is jin, right? Even the Chinese don't get it. Phản hả? Phản sinh. So what does this mean? Phản sinh, what does it mean in Chinese? Hit him. Slap him. You have to train him. You start first with. Or put him in the bell. Yeah? What's that? The Chinese can't figure it out? You Chinese people don't get it. I'm supposed to get it? I'm Vietnamese. Yes, what does it mean? What? Prosperity. Sing is prosperity, but what's the first character? Huh? A lot?
How do you pronounce it? This is Phán. Phán is a lot. Sing. Okay. You always and forever. So the English translation is correct? The Vietnamese is weird. I don't know why there's a disconnect between the Vietnamese translation and English translation. Okay, I apologize. Let me look into it. Okay. Yes, sir. That's the direct translation of Chuan Chu. That's next slide, I hope. Jumping the gun. It's, instead of being turned like common people on the commentary in 243 who are attached to emotions, you can always be in samadhi like dragons. Okay. 若于喘处不留情 emotion. 凡心永处那家定。若于喘处不留情。If you are at the places where you're being turned, you are not attached to your emotions. That's what it means. When you're being turned, wherever you turn, okay, you don't attach to those emotions. Okay, then you will always will always flourish and dwell in samadhi. That's one way to explain it. Okay. Yes. The Naga Samadhi. Naga Samadhi meaning the dragon Samadhi, which is a Samadhi that's very difficult to disturb. The dragons have very strong Samadhi. Solid Samadhi. Hmm? It's a very solid Samadhi. Yeah, very solid Samadhi. Okay. Very difficult to break through. Right. Okay. So it's a lot more here. When you read the Chinese and the English section, the Vietnamese is confused. Okay, they don't know what they're talking about. This is why, you know, I'm sorry, but the Vietnamese, if they don't know what this is referring to, this is why the translation can be problemsome, if you will. Yes, Black. I checked the dictionary. The first character of the second line is mean that a lot or complicated, phức tạp, rắc rối, ồn ào. No, this is more a lot. A lot will arise. Okay, it's not complicated. In this context here, if you at where you are being turned, okay, and you don't attach to your emotions, you don't get afflicted, then you will flourish and will always be in samadhi. That's what it means. This is why the Vietnamese translation is baloney, if you will. You have to change it. Okay, this translation really, really sucks. If you Vietnamese translate like this, and you try to say, I want to cultivate according to the 6 patriarch teaching in Vietnamese right here, you go into Tổ Hòa Nhập Bà. You can't figure it out.
Thành ra thì nói cái Việt Nam nguy hiểm. You can have a very good translation, and then you get to this point here, and you really have become overconfident. This is when you fall big time. This is why it's very dangerous. Thành ra thầy nói dịch có thể chính xác tới 90%, cái 10% cuối cùng như cái chỗ này đó, dịch trật một cái là chết ngắt, là quý vị sẽ tẩu oan nhập ma. Yeah, I say that. Of course, the Vietnamese won't believe me. Nói như vậy, người Việt Nam không tin thầy. Who cares? I don't care if you believe or don't believe me. It's irrelevant. Tin là chuyện của quý vị. It's your problem, not my problem. I just open my mouth and speak nonsense. Thầy chỉ giảng tầm bậy thôi. Okay? And there's a reason for this pair of Chinese teaching. Có cái câu, cái cặp này có ý nghĩa của nó. Okay? And by doing so, you understand what it means. Khi quý vị làm như vậy, quý vị sẽ hiểu. Okay? That's why I don't care to explain too much. Thầy không cần giảng, không muốn giảng nhiều quá. If I explain too much, what happens is that you people who listen to this lecture and say, oh, I know exactly what this is about. Baloney. I want you to do it, and then you understand what I'm talking about. Okay? I don't want you to practice Chan and practice meditation with understanding. It's by doing, not understanding. Thành ra thầy, quý vị muốn hiểu thì quý vị, còn thầy chỉ cần cái chú tâm, cái tâm của thầy là muốn quý vị theo cái pháp mà làm thì tự động sẽ hiểu. Chứ còn thầy giảng quá thì quý vị bắt đầu nghe cái này xong cái ý nghĩa là như vậy, quý vị không chịu làm nữa. If you think if I explain everything, there's a fallacy to it. It gives you a false sense of security. You say, oh, I understand this Dharma already. There's no need for me to do it. Nếu thầy giảng hết tất cả, cái vị cứ ý nói là tôi hiểu hết rồi. Tại vì, because eventually he explained everything to me. So if I sit there and do it, I will arrive at the same conclusion anyway. So why bother? Thành ra có nhiều người tự phụ nói là bây giờ ông thầy ông giảng hết rồi, thành tôi ngồi tôi chỉ thấy được cùng lắm 10 năm nữa, 5 năm nữa tôi cũng thấy chừng đó thôi, thì ngồi làm cái gì? They're looking for a cheap shortcut. There's no such a thing. Không có cái chuyện đó. Okay. Yes, Pink. Is not doing. Just like you were saying, knowing it is not doing it. That's right. Knowing is not doing. Biết không phải là làm được. Just because you know doesn't mean you can do it. Mặc dù quý vị biết, nhưng để quý vị làm đâu có được. For example, I tell you to sit for 10 hours. Can you sit for 10 hours? Nói ví dụ quý vị ngồi 10 tiếng đồng hồ, quý vị ngồi 10 tiếng được không? Okay? There's a difference between you knowing that 10 hours versus you sitting for 10 hours. Because after you sit for 10 hours, it changes you. Your mind changes. Tại có sự khác biệt giữa quý vị biết là cần ngồi 10 tiếng và quý vị tự động ngồi 10 tiếng. Tại sao quý vị ngồi 10 tiếng rồi cái tâm quý vị nó sẽ thay đổi. All right. So on slide 243 was a commentary. See, this is when this is a typical explanation from a Chinese, the first line, and I would look at it differently. Thành ra lúc trước thầy soạn này khác, bây giờ thầy nhìn nó khác. Basically, it's referring to the fact that the times when you're so afflicted. Nghe này nhấn mạnh cái chỗ lúc mà quý vị phiền não dễ sợ lắm. Anyone ever happened to any of you? Có ai phiền não dễ sợ không? Only 5 of us. Total 6. The rest of you have never been afflicted. Phần còn lại cái vị chưa bao giờ phiền não đến điên đâu. To the point you go crazy. Yes? And that's when, if you ignore, this is referring to you ignore at that point in time, you ignore the crazy thoughts that happens in your head. Lúc mà quý vị phiền não đổ nổi điên nữa. Including that you sit there and you feel, oh, I feel so good, I feel so good. You still have to ignore it, you idiot. That's an affliction. Feeling good is an affliction.
Not just pain. We're not talking about just pain. You know, I teach you about pain because you are, you know, people like you deserve to have pain. But some of you say, I meditate, I feel so good, what's the big deal? I don't get it. I feel so good every time. That is also an affliction. You have to drop that as well. Có những người nói, thầy cứ dạy nó ngồi chứ đau chân là khổ. Thầy nói tại vì cái tụi nó khổ nó ráng mà chịu. Còn người nói tôi ngồi tôi sướng vậy sao? Thầy nói cái sướng nó cũng là một cái phiền não nữa, phải chặt. You have to even drop that attachment to the good feeling. Okay? And that's what he's referring to. The chuan chu. Chuan chu. Okay? This is when you're being afflicted. Chuan chu, you being afflicted. That's what it really means. Cái chuyển xứ là cái chỗ quý vị đang bị phiền não. And you don't pay attention to what's happening in your head. You like or dislike. Từ lúc mà quý vị đang bị phiền não đó, mà quý vị không để ý tới cái phiền não đó trong óc của quý vị đó. That's what this is what's referring to. Liễu chính is not lưu tình. Baloney lưu tình, Việt Nam vô duyên lãng xẹt. Okay, Vietnamese translation, you know, they don't know what they're talking about. Nói như vậy thôi, giảng dịch ra tầm bậy tầm bạ vậy thôi. Okay, so when you are so afflicted, either you feel like quitting, khi việc nào đó đột nhiên muốn bỏ cuộc, or you say, oh, I feel so good, I want to stay here, I want to stay here forever. Hoặc quý vị thấy sướng quá, muốn ngồi đó hoài. Okay, and then you become a potato. Ngồi sướng quá, trở thành cái củ khoai. Okay, it's no good either. Anyone? Ai thắc mắc gì không? Alone. Okay. All right, we have a few more minutes. 244, Sutra text. Note, the transformation of consciousness into wisdom has been described. The teaching says, first 5 consciousness turn, become the accomplishing of what is done, wisdom. So, 如上转世为智也，教中云转减五事为成所作智. Lưu ý phần nói về chuyển thức thành trí, chuyển tiền ngũ thức thành sở tác trí. So what's the big deal? Ignore that. I don't wonder who made this note here. Yeah? Why? Is it from the 6 page chart or from Phà Hải? Thì cái thắc mắc là cái phần này là Ngài Lục Tổ dạy hay là Ngài Pháp Hải biên thêm? Was it added by Phà Hải, the guy who transcribed the 6 page chart teaching? Thầy thắc mắc là cái Ngài Pháp Hải là người sao chép cái lời dạy Ngài Lục Tổ thêm cái này. Is it from the 6 page chart teaching? Ở đây là hoặc là từ Ngài Lục Tổ. Personally, I feel that the 6 page chart would not bother. Đối với thầy, Ngài Lục Tổ không có thèm nói đâu. He would not bother explaining this. Thầy không thèm trả lời đâu. Regardless, we should be grateful that the Chinese monk Phà Hải, Dharma Si, decided to transcribe it, make a name for himself of this wonderful teaching. That's why we have it today. Thành ra, Ngài mình phải biết ơn là Ngài nhờ tri ân cái Ngài Pháp Hải bỏ cái tâm huyết ra mà sao chép lại cái chuyện này. You know, it's a lot of hard work. Cái này nó khó dễ sợ lắm. Okay, so we should be grateful. Mình phải biết ơn Ngài này. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? He's still going on with 6 and 7 consciousness. Too much. Few more minutes. 245 Sutra text. The 6 consciousness turn becomes a wonderfully observing wisdom. The 7 consciousness turn becomes a wisdom of equanimity.
Truyền đi liêu sư为妙观察智，truyền đi chi sư为bình đẳng sinh智. Chuyện thức thứ 6 làm gì quan sát trí, chuyện thức thứ 7 là bình đẳng tánh trí. And the next one, Sutra text 246, the eighth consciousness turn becomes the wisdom of the great perfect mirror. 传递ba sư为大圆镜智. Chuyển thức thứ 8 thành đại viên cảnh trí. Let's see if he has any. Okay, those basically has been explained before. Cái đã giảng trước rồi. Go to 247, tập 247. See if we learn something new. Still nothing new. Oh, this is good. Let's go very quickly. So we're making progress. Although the 6th and 7th are turned in the cause and the first 5 and 8 are in the effect, it is merely the name which turns. The substance does not turn. It's repetitive, isn't it? 岁六气印中传五八我上传单传其名不传其体. Tri thức thứ 6, thứ 7 trong nhân chuyển 5 thức trước và thức thứ 8 ở trên quả chuyển nhưng chỉ chuyển trên danh tứ mà không chuyển bản thể của nó. Okay. Next. It's a lot of stuff. It's not that important. Okay. He's being thorough. Ngài đang dạy cho nó đầy đủ. 248, Sutra text. Instantly enlightened to the nature of the wisdom, Chư Thung submitted the following verse. Thung tuân wu, sinh chư, suy trấn, chi yue. Chí thân liền đổ ngộ được tánh trí nên trình kể rằng, see, he became, he experienced sudden enlightenment. Quý vị thấy không? Chí thân á, lúc này in 249, he has experienced sudden enlightenment, đạt được cái đốn ngộ. Okay, this is a miracle, if you will. Cái này chuyện không thể bất khả tư nghị, beyond our comprehension. How is it the sixth patriarch could talk and talk, and all of a sudden, Chư Thung, okay, became enlightened just like that. Thành ra ngài Trí Thông chỉ nghe ngài Lục Tổ giảng bỗng nhiên đắc được giác ngộ. I had to prepare so many of you for many years. Okay, thầy đối với thầy phải chuẩn bị cho học trò thầy biết bao nhiêu năm trời. Okay, I'm so amazed that he could do it within a short span of talking to the monks. Thầy phục sát đất ngài Lục Tổ có thể làm được cái ông Trí Thông nói thôi, mở miệng nói thôi, mà thời gian ngắn mà người ta đắc được cái đốn giáo, cái đốn ngộ. That's incredible. Giỏi dễ sợ. Meaning what? Another way to look at it, một cách khác, nghĩa là sao? What does it mean? Julie? Yeah? What does it mean? It's still time, vẫn còn thì giờ nữa. More people will come, will experience this kind of experience. You are too slow. Nói cái khác là quý vị chậm quá để thành ra phải tốn nhiều năm. Trong tương lai có nhiều người tới là lẽ. People like Chư Thung, you talk to them and they go like this. They say, oh, that's it. Thành ra có nhiều người trong cái căn cơ của Trí Thông nghe nói thôi là hiểu được. Còn quý vị là phải đánh. For you, you need to be beaten up. You need to be slapped. Quý vị phải bị tát tay, phải đá, phải mắng giết, quý vị mới hiểu được. Yes, sir. What I think it means is that he prepared himself for years and years. Yes. Worked like hell. Yes. He needed the right. That's right. Very good. The right shot. Exactly. To What happened? Very good. Thank you for pointing it out. You're very sharp. You from Venice, I heard?
Very good. What happened is, it's not fair to my beloved disciples. They may only take them 1 year to 10 years. Thầy đã nói một cách công bằng, đệ tử thầy tốn 1 năm hoặc là 10 năm trời. But Chư Thúng might have taken him about 40 years already. Để nhiều khi Trí Thông này nó chạy vắt giò, nó chạy 40 năm trời rồi. 40 years and the guy is still getting nowhere. Chạy vắt giò, cổ chạy 40 năm trời vẫn không đi tới đâu hết á. And then the sixth patriarch took a look at him. Ngài Lực Tổ liếc thấy, cái thằng này được. Yeah, he's ripe already. Nó chín rồi. You see that? You don't want to quit prematurely. Mình không muốn bỏ cuộc sớm vậy. Okay? Thừa thắng xông lên. Now, taking advantage of such a beautiful point you just made, continue to impress us, sir. Well, I would say that he had some impediment that just stopped him from going over the edge. Oh my God! So impressive. Well, it's just some one thing that was a stumbling block to him. You cannot simply be from Venice. Where were you before that? Texas? I was in England before that. From where? England. England. Yeah. That explains everything. Yeah, from England. Yeah, that's right. And also, excellent. Very good. I'm impressed. There is after how long has it been now? 15 years? Huh? You don't want to think about it. He's very, very good. Very good. Not only is about preparation, but also the fact that it's not spoken. Không phải là chuẩn bị không, mà cái chuyện khác mà không ai thèm nói. We don't talk about it. Is that you have so many obstructions, and you don't do great compassion repentance. That's why. Lý do là cái vị bị cản trở nhiều quá này mà không chịu sám hối. Okay, so when the sixth patriarch saw Chư Thung, he started talking to him, and actually he's helping him resolve all those obstructions. Rồi thành ra khi mà ngài Trí Thông gặp ngài Lục Tổ, ngài Lục Tổ nhận ra được và giúp ổng gỡ những cái chướng ngại đó. There's a lot more going on behind the scene. Okay, very good, excellent. You didn't even show up this morning to the Great Compassion Repentance. Oh well, khẩu thấu chán. Mà ông này nói đúng rồi, nhưng là cái lý, you understand the principle, you just don't understand how to do it. Chỉ hiểu cái lý rồi không hiểu cách làm. Okay, excellent, very good today. I'm very pleased. Ngày hôm nay thầy rất cảm ơn. We need to celebrate. Mình phải ăn khao. Who wants to pay for pizza this afternoon? Có ai muốn đi pizza parlor? Okay, thank you everyone. We'll see you next time. Cảm ơn quý vị. Okay. Very good. Wow. What's your name again, sir? I'm impressed. This hope for you after all. After 12 years, maybe it's been running a lot more than I realized. Excellent. Next time we do 250. Thank you. Excellent. I'm pleased. I'm very pleased. Okay, bye everyone, internet. I hope you make it.